bạn, hôm nay thì tớ sẽ review làm nó là một loại loại địa phương nên bây giờ tớ sẽ review có 10 loại, nhưng mà hồi nãy tớ kiểm tra lại là loại nhỏ nên bây giờ tớ sẽ còn chỉ có 8 loại thôi các bạn, 8 loại nên là thời gian không đủ mà dữ liệu chỉ có ngày 2 phút nên là bây giờ tớ sẽ review loại đầu tiên ngay lập tức luôn. Chúng ta phải rút ngắn phần nói để và review nhiều hơn. Đây là slam có tên là trà sữa matcha, giọt của nó thì cũng được. Đây là kéo mình che bức cái màn hình luôn mọi người, che bức màn hình đó. Xin lỗi các bạn. Xin chào các bạn. Bây giờ thì chúng ta sẽ đến loại thứ 3. Có nói tên đâu, có nói tên gì. Đây là slam kem chiên nha các bạn, tớ quên nè. Có trục chặt nữa rồi đó. Đây là slam Mirinda soda kem. Nó là một loại slam trong mà được làm bằng hồ khá là nhỏ, nhưng mà rất là trong và dẻo. Nó khá là im nha. Đây, giờ là tiếng chọt nữa. Tiếng chọt cũng khá là im. Bây giờ sẽ đến loại thứ 4 hay gì đó. Sữa này. Sữa lại. Đây là slam mật ong ngọt ngào. Cái loại này thì nó khá là hơi lỏng nên là tiếng chọt của nó cũng không có nghe gì cho lắm, giống như là bấm đàn piano vậy. Cái này các bạn nhìn nè, thì em ta sẽ kéo. Xin lỗi các bạn. Rồi em sẽ kéo vào bóng bóng cho các bạn coi. Các bạn thì hay nghĩ là chơi slam mà không có bong bóng là không có vui. Cái đó cũng đúng thiệt, chơi slam mà không có bong bóng là không có vui đâu. Và đây là slam tiếp theo, đây là slam chanh vàng. Nó được canh lượng nước rất là vừa phải, là tiếng chọt của nó nghe rất là êm. Độ dẻo thì siêu dẻo. Xin lỗi các bạn, hai con trợ lý nó ồn ào. Nó khá là dính nha các bạn. Bây giờ là slam này đã xong. Đây là slam thiên thần mận đỏ. Tại vì tớ mới làm ra thì không có quả mận nè, nó có màu mận nhưng mà không có quả mận nào đỏ đến như vậy nên chúng tớ đặt nó tên là thiên thần mận đỏ. Khá là dẻo. Nên tôi chọt cho nó mềm ra để dễ kéo hơn.
Xin lỗi các bạn, tớ mất mấy tiếng đồng hồ chỉ để quay cái video này thôi đó. Rồi tiếp theo, cảm ơn trợ lý. Xà lam này thì nó có mùi không được thơm cho lắm. Đây là xà lam cơm đá dứa. Đây các bạn nhìn đi, cái này không phải là hạt cơm thật, cái này là xốp, đây là xốp. Ok, đó là xốp, ok chưa? Ok. Bây giờ thì chúng ta sẽ chọn nó. Con trợ lý của nó nổi cơn điên. Cái chọt thì khá là im, thì chúng ta sẽ kéo. Hỏi cái đầu cắt video mà hỏi cái cắt. Xin lỗi các bạn. Và đây là xà lam cuối cùng, loại này là loại xà lam im nhất mà và tớ thích nhất. Tất cả chúng tớ, bạn Dự, bạn Nguội đều thích cái xà lam này. Ok, chọt thôi nào. Ôi trời các bạn, cái điện thoại của chúng ta nó bị sắp mặt lờ luôn kìa. Chúng ta sẽ chọt. Wow, cái chọt rất là im. Kéo. Bây giờ chúng ta sẽ kéo. Nó kéo quá vậy rồi. Tại sao vậy? Kéo dưới ha, xuống. Con trợ lý của tớ nó nhiều chuyện tới luôn đó các bạn. Nó nhiều chuyện cái tật của nó không bỏ, nó chửi nó rồi á. Và loại xà lam này đã xong. Nếu như và bây giờ thì đến giờ chúng ta phải tạm biệt các bạn rồi. Nếu như các bạn thích video này hãy like, share, đừng quên subscribe kênh Dự Channel để nhận được, và nhớ ấn cái chuông ở đó để nhận được rất nhiều thông báo từ kênh Dự Channel. Nhưng mà bây giờ thì tớ phải tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại trong video kỳ sau. Bye bye.